Chiến tranh đã nổ ra. Bom đang rơi xuống Iran. Tên lửa bay khắp Trung Đông. Nhưng điều khiến cả thế giới chú ý không phải là những vụ nổ, mà là một câu nói. Ngoại trưởng Iran vừa gửi một thông điệp thẳng thừng tới Washington. Hãy đưa bộ binh tới, chúng tôi đang chờ. Một lời thách thức trực tiếp đối với siêu cường quân sự mạnh nhất thế giới. Một câu nói hiếm khi xuất hiện trong ngoại giao hiện đại. Iran biết rõ sức mạnh của quân đội Mỹ. Vậy tại sao họ lại dám nói điều đó? Liệu Tehran thật sự tin rằng họ có thể đối đầu với bộ binh Mỹ? Hay đây chỉ là một đòn tâm lý chiến nhằm khiến Washington phải chùn bước? Và nếu điều tưởng chừng không thể xảy ra thật sự xảy ra, nếu quân đội Mỹ tiến vào Iran, liệu Trung Đông có bước vào cuộc chiến lớn nhất thế kỷ 21? Hãy cùng Hồ sơ Quân giới tìm hiểu ngay sau đây. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để theo dõi những phân tích quân sự mới nhất. Khi Ngoại trưởng Iran tuyên bố rằng họ đang chờ bộ binh Mỹ, đó không chỉ là một phát ngôn mang tính cứng rắn. Đó là một thông điệp chiến lược được tính toán kỹ lưỡng. Iran hiểu rất rõ họ đang thách thức ai. Mỹ là cường quốc quân sự mạnh nhất thế giới với ngân sách quốc phòng mỗi năm hơn 800 tỷ đô la, với hàng trăm căn cứ quân sự trải khắp toàn cầu và với các lực lượng không quân, hải quân và bộ binh được trang bị công nghệ hiện đại bậc nhất. Tuy nhiên, Iran cũng hiểu rằng sức mạnh quân sự tuyệt đối không phải lúc nào cũng quyết định kết quả của một cuộc chiến. Và chính suy nghĩ đó là nền tảng cho sự tự tin của Tehran khi họ đưa ra lời thách thức trực tiếp. Để hiểu vì sao Iran dám nói rằng họ đang chờ bộ binh Mỹ, cần nhìn vào cách quốc gia này chuẩn bị cho chiến tranh trong suốt nhiều thập kỷ. Iran không xây dựng chiến lược quân sự theo kiểu đối đầu trực diện với Mỹ. Thay vào đó, họ tập trung vào những yếu tố có thể làm giảm lợi thế công nghệ của đối phương. Một trong những yếu tố quan trọng nhất chính là địa hình. Iran là một trong những quốc gia khó xâm lược nhất ở Trung Đông. Lãnh thổ Iran có diện tích khoảng 1.648.000 km², lớn gấp hơn 4 lần Iraq và lớn hơn nhiều quốc gia trong khu vực. Phần lớn diện tích đất nước là núi và cao nguyên. Dãy núi Zagros kéo dài hơn 1.500 km dọc phía tây đất nước, tạo thành một bức tường tự nhiên giữa Iran và Iraq. Phía bắc là dãy núi Al Buk với những đỉnh núi cao và địa hình hiểm trở. Những khu vực này khiến các lực lượng cơ giới khó có thể tiến quân nhanh chóng và tạo ra vô số vị trí thuận lợi cho các cuộc phục kích. Quy mô lãnh thổ rộng lớn cũng khiến bất kỳ chiến dịch quân sự nào nhằm kiểm soát Iran trở nên cực kỳ phức tạp. Nếu một lực lượng quân sự muốn kiểm soát các trung tâm kinh tế và chính trị của đất nước này, họ sẽ phải đối mặt với hàng loạt thành phố lớn như Tehran, Isfahan, Mashhad hay Tabriz. Riêng Tehran đã có dân số gần 9 triệu người và khu vực đô thị mở rộng lên tới hơn 15 triệu. Chiến tranh đô thị trong những khu vực đông dân như vậy luôn là một trong những loại chiến tranh khó khăn nhất đối với bất kỳ quân đội nào. Bên cạnh địa hình và lãnh thổ, Iran còn có lợi thế lớn về dân số. Quốc gia này có gần 90 triệu dân, khiến họ trở thành một trong những nước đông dân nhất Trung Đông. Điều này cho phép Iran duy trì một lực lượng quân sự lớn và đồng thời có khả năng huy động thêm lực lượng trong trường hợp chiến tranh kéo dài. Quân đội Iran bao gồm hai cấu trúc song song. Một bên là quân đội chính quy, còn bên kia là lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo, thường được gọi là IRGC. IRGC được thành lập sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979 và hiện được coi là lực lượng tinh nhuệ của Iran. Lực lượng này có khoảng 190.000 quân và bao gồm các đơn vị lục quân, hải quân, không quân cũng như lực lượng tên lửa chiến lược. Ngoài IRGC, Iran còn có một mạng lưới lực lượng bán quân sự rộng lớn mang tên Basij. Basij được thành lập như một lực lượng dân quân quần chúng và trong thời chiến có thể huy động hàng trăm nghìn, thậm chí hơn 1 triệu người tham gia hỗ trợ chiến tranh. Mặc dù Basij không được trang bị như quân đội hiện đại, nhưng trong các kịch bản chiến tranh du kích hoặc chiến tranh đô thị, lực lượng đông đảo này có thể tạo ra những thách thức rất lớn cho bất kỳ quân đội nào cố gắng kiểm soát lãnh thổ Iran. Chiến lược quân sự của Iran trong nhiều năm qua cũng tập trung vào một khái niệm được gọi là chiến tranh bất đối xứng. Tehran hiểu rằng họ khó có thể cạnh tranh trực tiếp với Mỹ trong các lĩnh vực như không quân hay hải quân. Vì vậy, họ đầu tư mạnh vào những loại vũ khí có thể gây thiệt hại lớn cho đối phương với chi phí thấp hơn. Một ví dụ rõ ràng là chương trình tên lửa của Iran. Theo nhiều ước tính quốc tế, Iran hiện sở hữu hơn 3.000 tên lửa đạn đạo với nhiều tầm bắn khác nhau. Đây được coi là kho tên lửa lớn nhất ở Trung Đông. Những hệ thống này cho phép Iran tấn công các mục tiêu ở khoảng cách hàng trăm hoặc thậm chí hàng nghìn km. Bên cạnh tên lửa, Iran cũng đầu tư mạnh vào công nghệ máy bay không người lái. Các dòng UAV như Shahed, Mohajer hay Ababil đã trở thành một phần quan trọng trong chiến lược quân sự của Iran. Một số loại UAV có tầm bay lên tới 1.000 đến 2.000 km và có thể mang theo đầu đạn để tấn công mục tiêu. Ưu điểm của những hệ thống này là chi phí thấp và khả năng sản xuất hàng loạt, điều khiến đối phương phải tiêu tốn rất nhiều nguồn lực để phòng thủ. Ngoài các yếu tố quân sự thuần túy, Iran còn nghiên cứu rất kỹ những cuộc chiến mà Mỹ từng tham gia trong quá khứ. Các nhà hoạch định chiến lược ở Tehran đã phân tích những bài học từ Iraq, Afghanistan và nhiều cuộc xung đột khác. Họ nhận ra rằng nhiều cuộc chiến hiện đại không được quyết định trong những ngày đầu tiên của chiến dịch quân sự. Thay vào đó, chúng thường kéo dài và trở thành những cuộc chiến tiêu hao. Trong những cuộc chiến như vậy, yếu tố quyết định không chỉ là sức mạnh quân sự mà còn là khả năng duy trì ý chí chiến đấu, khả năng chịu đựng tổn thất và khả năng duy trì sự ủng hộ trong nước.
Đó chính là lý do vì sao Iran dường như không sợ hãi trước khả năng chiến tranh. Tehran không tin rằng Mỹ sẽ dễ dàng đạt được một chiến thắng nhanh chóng nếu chiến tranh trên bộ thực sự xảy ra. Thay vào đó, họ tin rằng một cuộc chiến kéo dài có thể khiến đối phương phải trả giá rất lớn về kinh tế, chính trị và quân sự. Và chính niềm tin đó là nền tảng cho những phát ngôn cứng rắn mà các quan chức Iran đã đưa ra trong thời gian gần đây. Khi Iran nói rằng họ đang chờ bộ binh Mỹ, đó không chỉ là một lời thách thức, đó là một thông điệp chiến lược nhằm nhắc nhở Washington rằng chiến tranh trên bộ tại Iran sẽ không giống bất kỳ cuộc chiến nào mà Mỹ từng tham gia trong khu vực. Nếu điều đó xảy ra, chiến trường sẽ không chỉ là một chiến dịch quân sự ngắn hạn mà có thể trở thành một cuộc xung đột kéo dài, phức tạp và cực kỳ tốn kém. Và chính điều đó khiến câu nói tưởng chừng đơn giản kia trở thành một trong những tuyên bố gây chú ý nhất trong cuộc khủng hoảng hiện nay. Khi Iran tuyên bố rằng họ đang chờ bộ binh Mỹ, nhiều người coi đó chỉ là một tuyên bố cứng rắn mang tính chính trị. Nhưng nếu nhìn vào lịch sử chiến tranh trong hơn nửa thế kỷ qua, có thể hiểu vì sao Tehran tin rằng một cuộc chiến trên bộ với Mỹ sẽ không phải là điều đơn giản đối với Washington. Lịch sử hiện đại cho thấy nhiều siêu cường quân sự đã giành chiến thắng rất nhanh trong giai đoạn đầu của chiến tranh, nhưng lại gặp khó khăn lớn khi xung đột kéo dài. Và chính những bài học đó đã ảnh hưởng sâu sắc đến cách Iran nhìn nhận chiến tranh. Một trong những ví dụ thường được nhắc đến nhiều nhất là chiến tranh Việt Nam. Cuộc chiến kéo dài từ năm 1955 đến năm 1975 và trở thành một trong những cuộc xung đột dài nhất của thế kỷ 20. Vào giai đoạn cao điểm cuối những năm 1960, Mỹ đã triển khai hơn 540.000 binh sĩ tại Việt Nam, cùng với sức mạnh không quân và hải quân vượt trội. Tuy nhiên, chiến tranh không diễn ra theo cách mà nhiều nhà hoạch định chiến lược ban đầu dự đoán. Địa hình rừng núi, chiến tranh du kích và khả năng duy trì cuộc chiến trong thời gian dài đã khiến xung đột trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Những cuộc tấn công bất ngờ, những trận phục kích và chiến tranh tiêu hao dần dần biến cuộc chiến thành một cuộc xung đột kéo dài mà sức mạnh công nghệ không thể nhanh chóng giải quyết. Một ví dụ khác là Afghanistan. Sau các sự kiện năm 2001, Mỹ cùng các đồng minh phát động chiến dịch quân sự nhằm lật đổ chính quyền Taliban. Giai đoạn đầu của chiến dịch diễn ra rất nhanh chóng. Thủ đô Kabul nhanh chóng rơi vào tay lực lượng liên quân và nhiều khu vực chiến lược bị kiểm soát chỉ trong thời gian ngắn. Nhưng sau giai đoạn bắt đầu đó, cuộc chiến không kết thúc như nhiều người dự đoán, xung đột kéo dài từ năm 2001 đến năm 2021, gần 2 thập kỷ. Đây trở thành cuộc chiến dài nhất trong lịch sử hiện đại của Mỹ. Những yếu tố như địa hình núi, mạng lưới các nhóm vũ trang địa phương và khả năng thích nghi của các lực lượng nổi dậy đã khiến cuộc chiến trở nên phức tạp hơn nhiều so với dự tính ban đầu. Ngay tại Trung Đông, chiến tranh Iraq cũng mang lại những bài học tương tự. Năm 2003, chiến dịch quân sự nhằm lật đổ chính quyền Saddam Hussein diễn ra với tốc độ rất nhanh. Chỉ trong khoảng 3 tuần, lực lượng liên quân đã tiến vào Baghdad và chính quyền cũ sụp đổ. Nhưng giai đoạn sau đó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Các nhóm vũ trang bắt đầu tiến hành các cuộc tấn công du kích, phục kích và chiến tranh đô thị. Những cuộc tấn công nhằm vào các đoàn xe quân sự, căn cứ và lực lượng tuần tra diễn ra trong nhiều năm sau đó. Chiến tranh không kết thúc sau khi chính quyền bị lật đổ, mà chuyển sang một giai đoạn kéo dài và phức tạp hơn nhiều. Đối với Iran, những cuộc chiến này không chỉ là những sự kiện lịch sử mà còn là những bài học chiến lược quan trọng. Các nhà hoạch định quân sự ở Tehran đã nghiên cứu rất kỹ cách mà những cuộc xung đột đó phát triển. Họ nhận ra rằng nhiều chiến dịch quân sự bắt đầu với tốc độ rất nhanh, nhưng sau đó lại chậm lại khi đối phương chuyển sang chiến thuật du kích hoặc chiến tranh tiêu hao. Trong những cuộc chiến như vậy, yếu tố quyết định không chỉ là sức mạnh quân sự ban đầu mà còn là khả năng duy trì chiến dịch trong thời gian dài. Ngoài những ví dụ liên quan đến Mỹ, Iran còn có kinh nghiệm trực tiếp từ cuộc chiến của chính mình. Cuộc chiến Iran-Iraq bắt đầu vào năm 1980 và kéo dài đến năm 1988. Đây là một trong những cuộc chiến dài và tốn kém nhất trong lịch sử Trung Đông hiện đại. Trong 8 năm chiến tranh, cả hai bên đều chịu tổn thất nặng nề. Nhiều ước tính cho rằng tổng số người thương vong của cả hai phía có thể vượt quá 1 triệu người. Cuộc chiến đó đã để lại dấu ấn sâu sắc trong tư duy quân sự của Iran. Nó cho thấy rằng ngay cả những cuộc chiến khốc liệt nhất cũng có thể kéo dài nhiều năm mà không bên nào giành được chiến thắng quyết định. Những kinh nghiệm từ các cuộc chiến này giúp giải thích vì sao Iran thường nhấn mạnh đến khái niệm chiến tranh dài hạn. Trong nhiều bài phát biểu của các quan chức quân sự Iran, có thể thấy họ thường nói về khả năng duy trì chiến tranh trong thời gian dài, nếu cần thiết. Đối với Tehran, chiến tranh không chỉ là vấn đề của những trận đánh lớn mà còn là vấn đề của thời gian, ý chí và khả năng thích nghi. Nếu một cuộc chiến kéo dài nhiều năm, chi phí kinh tế và chính trị đối với bất kỳ quốc gia nào cũng sẽ tăng lên đáng kể. Một yếu tố khác mà Iran đặc biệt chú ý là chiến tranh đô thị. Trong các cuộc xung đột hiện đại, những trận chiến trong các thành phố lớn thường là giai đoạn khó khăn nhất đối với lực lượng tấn công. Các khu đô thị với hàng triệu cư dân, mạng lưới đường phố phức tạp và những tòa nhà cao tầng tạo ra rất nhiều vị trí phòng thủ tự nhiên. Những trận chiến trong môi trường như vậy thường kéo dài và đòi hỏi nguồn lực rất lớn. Với những thành phố đông dân như Tehran, Isfahan hay Mashhad, chiến tranh đô thị có thể trở thành một thách thức cực kỳ lớn đối với bất kỳ lực lượng nào cố gắng kiểm soát lãnh thổ Iran. Ngoài ra, Iran cũng nhìn chiến tranh dưới góc độ tâm lý và chính trị. Trong nhiều cuộc xung đột hiện đại, yếu tố tâm lý và ý chí chiến đấu có thể đóng vai trò rất lớn.
Một quốc gia có thể sở hữu công nghệ quân sự vượt trội, nhưng nếu cuộc chiến kéo dài và gây ra tổn thất lớn, áp lực chính trị trong nước có thể gia tăng. Các nhà phân tích ở Tehran cho rằng đây là một trong những lý do khiến nhiều cuộc chiến trong lịch sử hiện đại trở nên phức tạp hơn dự kiến ban đầu. Chính vì vậy, khi Iran tuyên bố rằng họ đang chờ bộ binh Mỹ, đó không chỉ là một lời thách thức mang tính biểu tượng. Đó là cách Tehran nhắc lại những bài học từ lịch sử, những bài học cho thấy rằng trong chiến tranh, chiến thắng không phải lúc nào cũng thuộc về bên sở hữu vũ khí hiện đại nhất. Đôi khi, kết quả của một cuộc xung đột lại được quyết định bởi khả năng chịu đựng, khả năng thích nghi và khả năng duy trì cuộc chiến trong thời gian dài. Và chính niềm tin vào những bài học đó khiến Iran sẵn sàng gửi đi thông điệp cứng rắn tới Washington trong thời điểm căng thẳng hiện nay. Nếu Washington thật sự quyết định đưa bộ binh vào Iran, cuộc chiến sẽ bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác, không còn chỉ là những cuộc không kích hay các đòn tấn công bằng tên lửa từ xa. Một chiến dịch trên bộ nhằm vào Iran sẽ là một trong những chiến dịch quân sự lớn nhất trong nhiều thập kỷ qua, với quy mô và độ phức tạp vượt xa những gì đã xảy ra ở Iraq hay Afghanistan. Trước khi bộ binh tiến vào lãnh thổ Iran, giai đoạn đầu gần như chắc chắn sẽ là một chiến dịch không kích quy mô lớn. Mục tiêu của giai đoạn này là phá hủy hệ thống phòng không của Iran, các căn cứ tên lửa, trung tâm chỉ huy và những cơ sở quân sự quan trọng. Mỹ thường bắt đầu các chiến dịch lớn bằng cách giành quyền kiểm soát bầu trời. Khi phòng không của đối phương bị vô hiệu hóa, không quân có thể hoạt động với ít rủi ro hơn và hỗ trợ trực tiếp cho các lực lượng trên mặt đất. Những loại máy bay ném bom tàng hình, máy bay chiến đấu hiện đại và tên lửa hành trình phóng từ tàu chiến có thể được sử dụng để tấn công các mục tiêu nằm sâu trong lãnh thổ Iran. Sau giai đoạn không kích, Hải quân Mỹ sẽ đóng vai trò rất quan trọng trong việc kiểm soát khu vực Vịnh Ba Tư. Trong nhiều thập kỷ qua, khu vực này luôn là nơi tập trung lực lượng hải quân lớn của Mỹ. Các nhóm tác chiến tàu sân bay thường xuyên hiện diện tại đây, cùng với nhiều tàu khu trục và tàu tuần dương được trang bị hệ thống phòng thủ hiện đại. Nếu chiến tranh trên bộ xảy ra, Hải quân Mỹ có thể tìm cách kiểm soát các tuyến hàng hải quan trọng, bảo vệ hoạt động vận chuyển quân sự và hạn chế khả năng hoạt động của Hải quân Iran. Tuy nhiên, Iran cũng đã chuẩn bị cho kịch bản này. Nhiều năm qua, họ phát triển các chiến thuật sử dụng tàu cao tốc, thủy lôi và tên lửa chống hạm nhằm gây khó khăn cho các lực lượng hải quân lớn hơn. Sau khi giành được ưu thế trên không và trên biển, câu hỏi lớn tiếp theo sẽ là hướng tấn công trên bộ. Một trong những hướng khả thi nhất là từ Iraq tiến vào phía tây Iran. Biên giới giữa hai quốc gia kéo dài hàng trăm km và một số khu vực có địa hình cho phép các lực lượng cơ giới di chuyển. Tuy nhiên, ngay sau khi vượt qua khu vực biên giới, các lực lượng tấn công sẽ phải đối mặt với dãy núi Zagros. Đây là một hệ thống núi rộng lớn với địa hình phức tạp, tạo ra nhiều vị trí phòng thủ tự nhiên. Trong môi trường như vậy, các lực lượng phòng thủ có thể tận dụng địa hình để làm chậm bước tiến của đối phương. Một hướng khác có thể là đổ bộ từ phía nam, thông qua các khu vực ven Vịnh Ba Tư. Những cảng quan trọng như Bandar Abbas có thể trở thành mục tiêu chiến lược trong trường hợp xảy ra chiến tranh. Kiểm soát các khu vực ven biển có thể giúp lực lượng tấn công thiết lập các căn cứ hậu cần và mở rộng hoạt động vào sâu hơn trong lãnh thổ. Tuy nhiên, việc đổ bộ quy mô lớn luôn là một nhiệm vụ cực kỳ phức tạp và rủi ro, đặc biệt khi đối phương đã chuẩn bị các hệ thống phòng thủ ven biển. Một số nhà phân tích quân sự cũng từng đề cập đến khả năng mở thêm các hướng tấn công khác ở phía bắc Iran, nơi có các khu vực sinh sống của người Kurd. Trong những kịch bản này, các lực lượng địa phương có thể đóng vai trò hỗ trợ. Tuy nhiên, mỗi hướng tấn công đều đi kèm với những thách thức riêng, từ địa hình, hậu cần cho đến yếu tố chính trị trong khu vực. Ngay cả khi lực lượng tấn công có thể tiến sâu vào lãnh thổ Iran, cuộc chiến cũng sẽ không kết thúc nhanh chóng. Nhiều chuyên gia cho rằng giai đoạn khó khăn nhất sẽ bắt đầu sau khi các trận chiến lớn kết thúc. Iran có thể chuyển sang chiến lược chiến tranh du kích. Các đơn vị của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo cùng với các lực lượng dân quân có thể tiến hành những cuộc tấn công nhỏ lẻ nhằm vào các đoàn xe hậu cần, các căn cứ và những khu vực kiểm soát của đối phương. Những chiến thuật như vậy từng được sử dụng trong nhiều cuộc chiến khác và thường khiến các lực lượng chiếm đóng gặp khó khăn trong việc duy trì kiểm soát lâu dài. Một yếu tố khác khiến cuộc chiến trở nên phức tạp là chiến tranh đô thị. Nếu chiến sự lan tới các thành phố lớn của Iran, các trận chiến có thể diễn ra trong môi trường đô thị đông đúc. Những khu vực như Tehran với dân số hàng triệu người có thể trở thành những chiến trường cực kỳ phức tạp. Các tòa nhà cao tầng, đường phố chật hẹp và mạng lưới hạ tầng phức tạp tạo ra rất nhiều vị trí phòng thủ tự nhiên. Trong môi trường như vậy, ngay cả những lực lượng quân sự hiện đại cũng có thể gặp khó khăn lớn. Ngoài chiến trường bên trong Iran, xung đột còn có thể lan rộng ra toàn khu vực Trung Đông. Nhiều lực lượng và tổ chức trong khu vực có mối quan hệ với Tehran. Nếu chiến tranh leo thang, một số nhóm vũ trang có thể tham gia hoặc mở thêm các mặt trận mới. Điều này có thể khiến cuộc xung đột không chỉ giới hạn trong lãnh thổ Iran mà lan rộng sang nhiều khu vực khác trong Trung Đông. Một yếu tố quan trọng khác là eo biển Hormuz. Đây là một trong những tuyến vận chuyển năng lượng quan trọng nhất trên thế giới. Khoảng 20% lượng dầu toàn cầu được vận chuyển qua khu vực này. Nếu xung đột leo thang và tuyến hàng hải này bị gián đoạn, tác động có thể lan rộng ra toàn bộ thị trường năng lượng thế giới. Giá dầu có thể biến động mạnh và ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu. Chính vì vậy, nhiều nhà phân tích cho rằng một cuộc chiến trên bộ tại Iran sẽ không chỉ là một chiến dịch quân sự đơn thuần. Nó có thể trở thành một cuộc xung đột lớn với nhiều hệ quả địa chính trị và kinh tế.
Quy mô lãnh thổ, dân số lớn, địa hình phức tạp và mạng lưới lực lượng trong khu vực đều khiến kịch bản này trở nên khó lường. Và đó cũng là lý do vì sao câu nói rằng Iran đang chờ bộ binh Mỹ không chỉ đơn thuần là một lời thách thức, mà còn là một thông điệp nhằm nhấn mạnh rằng nếu chiến tranh bước sang giai đoạn trên bộ, cuộc xung đột đó có thể trở thành một trong những cuộc chiến lớn và phức tạp nhất của thế kỷ 21. Cuộc khủng hoảng hiện nay giữa Iran và Mỹ đã bước sang một giai đoạn nguy hiểm hơn nhiều so với những căng thẳng từng xảy ra trong quá khứ. Các cuộc không kích đã diễn ra, tên lửa và máy bay không người lái đã được sử dụng, căng thẳng quân sự đang lan rộng khắp Trung Đông. Tuy nhiên, tất cả những điều đó vẫn chỉ là phần nổi của cuộc khủng hoảng. Điều khiến nhiều nhà phân tích lo ngại nhất lại là khả năng chiến tranh bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác, chiến tranh trên bộ. Trong nhiều thập kỷ qua, Mỹ thường dựa vào ưu thế công nghệ, không quân và hải quân để giành lợi thế trong các cuộc xung đột. Những chiến dịch quân sự hiện đại thường bắt đầu bằng việc phá hủy hệ thống phòng không của đối phương, sau đó là các cuộc tấn công chính xác vào các mục tiêu chiến lược. Nhưng chiến tranh trên bộ luôn là một câu chuyện khác. Khi các lực lượng bộ binh tiến vào lãnh thổ của một quốc gia lớn với địa hình phức tạp và dân số đông, mọi thứ có thể trở nên khó lường hơn rất nhiều. Iran dường như hiểu rất rõ điều đó. Đó là lý do vì sao các quan chức nước này nhiều lần nhấn mạnh rằng họ không sợ chiến tranh trên bộ. Khi Tehran nói rằng họ đang chờ bộ binh Mỹ, đó không chỉ là một lời thách thức mang tính biểu tượng. Đó là một thông điệp chiến lược nhằm nhắc nhở rằng nếu chiến tranh vượt qua giai đoạn không kích và bước sang chiến tranh trên bộ, cuộc xung đột có thể kéo dài và trở nên cực kỳ phức tạp. Lịch sử đã cho thấy nhiều ví dụ tương tự. Không ít siêu cường quân sự từng giành chiến thắng nhanh chóng trong giai đoạn đầu của chiến tranh, nhưng lại gặp khó khăn khi xung đột kéo dài. Những yếu tố như địa hình, chiến tranh du kích, chiến tranh đô thị và áp lực chính trị trong nước có thể khiến một cuộc chiến trở nên phức tạp hơn nhiều so với những tính toán ban đầu. Đối với Iran, những bài học lịch sử đó là một phần quan trọng trong cách họ xây dựng chiến lược quân sự. Quốc gia này đã chuẩn bị trong nhiều năm cho khả năng phải đối mặt với một cuộc chiến dài hạn. Với địa hình rộng lớn, dân số đông và mạng lưới lực lượng trong khu vực, Iran tin rằng nếu chiến tranh xảy ra, họ có thể kéo dài xung đột và khiến đối phương phải trả giá rất lớn. Tuy nhiên, một cuộc chiến toàn diện giữa Mỹ và Iran sẽ không chỉ ảnh hưởng đến hai quốc gia này. Trung Đông vốn đã là một khu vực đầy bất ổn và bất kỳ cuộc xung đột lớn nào cũng có thể nhanh chóng lan rộng. Các tuyến vận chuyển năng lượng quan trọng như eo biển Hormuz có thể bị ảnh hưởng, giá dầu và thị trường năng lượng toàn cầu có thể biến động mạnh. Và những hệ quả kinh tế, chính trị của cuộc chiến có thể lan ra ngoài khu vực Trung Đông. Đó chính là lý do vì sao câu nói rằng Iran đang chờ bộ binh Mỹ lại thu hút nhiều sự chú ý đến vậy. Nó không chỉ là một lời thách thức giữa hai quốc gia. Nó còn là lời nhắc nhở rằng nếu cuộc khủng hoảng hiện nay tiếp tục leo thang, thế giới có thể phải đối mặt với một cuộc xung đột lớn hơn nhiều so với những gì đang diễn ra. Bạn nghĩ điều gì sẽ xảy ra nếu Mỹ thật sự đưa bộ binh vào Iran? Liệu đó sẽ là một chiến dịch quân sự ngắn hạn hay một cuộc chiến kéo dài nhiều năm với những hệ quả khó lường? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Và nếu bạn quan tâm đến những phân tích sâu hơn về các cuộc xung đột quân sự, chiến lược và vũ khí hiện đại, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để không bỏ lỡ những video tiếp theo.